Ok, thế hiểu chưa? Xin chào tất cả các bạn, mình đã quay trở lại với video thứ tư đây. Và video này là video cuối cùng trong sequence về chất gây nghiện của mình. Nếu mà ở video trước thì mình đã dành 10 phút để phân tích với các bạn về tác dụng của các chất gây nghiện lên cơ thể của mình. Thì ở video này mình xin nói luôn một điều là vấn đề nó không chỉ đơn giản như vậy, mà nó còn phụ thuộc vào việc là chúng ta đánh đổi cái gì lấy niềm vui nữa. Vấn đề về chất gây nghiện không phải là những vấn đề mới, nhưng mà những cuộc khủng hoảng thì nó chỉ bắt đầu từ 50 năm trở lại đây thôi. Vậy thì để tìm hiểu rõ hơn một chút về con đường đi đến sự lạm dụng đấy, thì ở video này mình xin trả lời 2 câu hỏi. Một là những yếu tố gì ảnh hưởng đến việc một người lạm dụng một chất nào đó, và hai là cách xử lý và đối mặt phù hợp nhất đối với nạn nhân cũng như những người thân theo một cách toàn diện và theo một góc hẹp hơn. Ở đây thì sẽ không có gì là đúng sai cả, mà chỉ có gì là hợp lý nhất thôi. Vào những năm 1970 thì ở Mỹ xảy ra một cuộc khủng hoảng về chất gây nghiện tên là Opioid Crisis. Từ đây thì chính phủ đã ban hành một chiến dịch toàn cầu tên là The War on Drugs. Nixon đã khẳng định là việc lạm dụng chất cấm là kẻ thù số 1 của quốc gia, và họ đã cắt đứt tất cả các đường truyền chất cấm từ các nước khác như là heroin từ Afghanistan, cocaine từ Colombia và các chất khác từ Mexico. Nếu các bạn muốn, các bạn có thể tìm thấy video giải thích của Jay-Z tên là The War on Drugs From Prohibition to Gold Rush. Cái chiến dịch này có giá 1 tỷ đô và đã kéo dài hơn 45 năm, tập trung vào việc bắt giữ và xử lý các đối tượng liên quan đến việc mua bán và vận chuyển chất cấm. Nhưng mà điều phải nói ở đây là kẻ thù này không giống các kẻ thù khác mà chúng ta có thể xác định rồi gạt đi, mà kẻ thù này nằm ở việc cấm. Cũng từ những năm 1970 thì hàng loạt các thí nghiệm về chất gây nghiện được thực hiện, và điển hình là phải kể đến thí nghiệm Rat Park của ông Bruce K. Alexander cùng đồng nghiệp của mình tại trường British Columbia ở Canada. Thí nghiệm này được thực hiện vào năm 1979 và là một trong những nỗ lực đầu tiên chống lại chính sách War on Drugs của Mỹ. Để tìm hiểu thêm về thí nghiệm này thì Alexander đã cho 2 cái lồng, một lồng nhỏ bị cô lập và một lồng to có khu vui chơi, thức ăn và được sống với bầy đàn. Và 2 cái lồng này có một đặc điểm chung, đó là chúng nó có 2 máng nước, một máng nước bình thường và một máng nước có morphine. Kết quả cho rằng là những con chuột sống ở trong cái lồng bị cô lập thì sẽ bị nghiện nước morphine gần như là ngay lập tức. Còn những con chuột sống ở trong khu vui chơi có bầy đàn và có bạn bè thì chúng lại không bị như vậy. Có một câu quote của ông Alexander là "Addiction isn't you, it's a cage you're in". Ông muốn khẳng định một điều là yếu tố làm nên sự lạm dụng chất của một người không chỉ nằm ở trong chất đó mà còn nằm ở trong môi trường xung quanh bạn. Mặc dù là thí nghiệm Rat Park có khá là nhiều lỗ hổng, những con chuột ở trong những cái lồng bị cô lập thì chúng không có gì ngoài 2 máng nước đó để chơi cả. Còn những con chuột ở trong lồng to thì chúng có bầy đàn, bạn bè. Thế nên là cái yếu tố xã hội ở trong cái thí nghiệm này là đã bị thổi phồng. Và yếu tố cuối cùng cũng là yếu tố quan trọng nhất, đó là chuột không phải người. Và cái thiên đường chuột mà được tạo ra ở trong thí nghiệm này là có không thể mô tả chính xác được những cái thiên đường mà một con người sẽ tưởng tượng ra. Vậy nên là thí nghiệm Rat Park dù là một thí nghiệm không thành công, nhưng nó đã thành công trong việc là mọi người bắt đầu nghĩ và bắt đầu tự hỏi về cái tính hiệu quả của những cái chính sách mà chống lại ma túy của các chính phủ. Nếu mà để mình tổng hợp và rút gọn thì mình sẽ nói có 3 yếu tố. Yếu tố đầu tiên là yếu tố con người. Yếu tố này khá là khó kiểm soát bởi vì nó còn liên quan đến gen và di truyền của những người trong gia đình bạn nữa. Và nó cũng có thể liên quan đến việc bạn được dạy dỗ như thế nào, bố mẹ bạn có quan tâm và chăm sóc đến bạn không, và có sang chấn tâm lý nào không. Còn yếu tố thứ hai là yếu tố môi trường. Yếu tố này thì bạn có thể kiểm soát hơn một chút, nhưng mà cũng không nói trước được điều gì. Nó cũng có thể là một công việc, tính chất công việc ấy làm bạn phải tiếp xúc với những chất cấm nhiều hơn, hoặc là bạn gặp một cái tin sốc nào đó mà làm thay đổi cục diện của hệ thống phần thưởng ở trong não bạn, từ đó thì nó cũng phát triển theo một cách khác. Còn yếu tố thứ ba là yếu tố hóa học mà mình đã dành thời gian để nói về ở trong video trước, và mình cũng muốn nói hơn một chút về mặt trái của những cái chất mà được nhân tạo. Chúng được thiết kế để tối đa khoái cảm, và điều đó làm mình rất là dễ bị lạm dụng những cái chất này. Nếu mà những cái chất tự nhiên thì chúng được tiến hóa theo ngàn đời để có thể tương thích được với những cơ thể sinh học khác, ví dụ như là cơ thể con người, thì những chất nhân tạo được thiết kế để cơ thể chúng ta không thể đỡ nổi, và từ đó chúng ta sẽ có khả năng lạm dụng chất đó nhiều hơn. Vậy thì bạn cũng có thể thấy là cái yếu tố này nó rất là phức tạp, nó có thể là một, cũng có thể là kết hợp của tất cả những cái yếu tố bên trên. Vậy nên để chúng ta rút ra được cái bài học là làm thế nào để đối mặt và xử lý theo một cách phù hợp nhất, thì chúng ta sẽ phải nói đến từng yếu tố một, và đây sẽ là phần sau đây.
Mình mới lấy ví dụ là cách xử lý của các chính phủ đương thời về vấn đề này, và ở đây là chính phủ Mỹ. Họ đã đưa một đạo luật tên là CDAPC và có sự tham gia của DEA, BNDD và Odell. Vậy thì tại sao các chính sách này lại không có hiệu quả? Thì mình sẽ phân tích theo hai khía cạnh. Một khía cạnh là của người bán và một khía cạnh còn lại là của người sử dụng. Đối với người bán thì cái việc cấm nó đã tạo ra một loại thuế đen với các giao dịch bất hợp pháp, và từ đó lợi nhuận sẽ khổng lồ, và cái bất lợi duy nhất là bạn sẽ có một cuộc sống không ổn định, thấp thỏm và luôn luôn phải dè chừng. Vậy thì họ sẽ có xu hướng là thành lập một cái băng đảng, và họ có một cách duy nhất để đối mặt với chính quyền và các băng đảng khác để có thể đảm bảo được giải quyết tranh chấp, và cách đó là bạo lực. Mặc dù là cái cuộc sống nó có rất nhiều rủi ro ở trong cái thị trường này, thế nhưng mà có một điều đặc biệt là nhu cầu sẽ không bao giờ hết, thế nên là nguồn cung sẽ luôn luôn có. Vậy thì câu hỏi ở đây là bạo lực và các tội ác là kết quả của cái việc sử dụng chất hay là kết quả của việc cấm vận? Về khía cạnh người sử dụng thì có một vấn đề ở đây là chất lượng sẽ không bao giờ được đảm bảo, và bạn sẽ không có liều dùng hay là chỉ định từ những chuyên gia. Bạn cũng không biết dùng thế nào cho đúng tỷ lệ, và bạn cũng không biết xử lý thế nào trong những tình huống nguy cấp. Và kể cả trong những tình huống nguy cấp thì bạn cũng rất ngại báo đến chính quyền, bởi vì khi đó bạn cũng là người đang phá luật. Nhưng mà điều đó có ngăn cản mọi người sử dụng chất này không? Câu trả lời là không. Và mình muốn đưa ví dụ về con số của CDC về báo cáo tử vong do ngộ độc thuốc. Trước khi có DEA thì con số này là 1 trên 100.000. Sau khi có DEA thì vào năm 90 con số này lên đến 3,4. Vào năm 2008 con số này là 12. Và vào năm 2014 thì con số này là 14,7. Vậy thì lý lẽ đã nói không, con số cũng nói không. Vậy thì những cái chính sách này có thực sự có hiệu quả không? Có một cách nhìn khác về vấn đề này là trong bài nói TED Talk của anh Johann Hari tên là Everything You Think You Know About Addiction is Wrong. Trong bài nói thì anh có so sánh về chính sách War on Drugs của Mỹ và chính sách kiểm soát chất cấm của Bồ Đào Nha. Bồ Đào Nha từ những năm 2000 thì đã phi hình sự hóa tất cả các loại chất cấm từ cần sa tới heroin và chuyển sang kiểm soát những loại chất cấm tàng trữ theo số lượng ít. Tuy nhiên thì mình thấy so sánh này khá là khập khiễng, bởi vì Bồ Đào Nha đã phải trải qua một cuộc khủng hoảng HIV từ những năm 90 khi mà số lượng người sử dụng heroin từ 50.000 cho đến 100.000 người trong một đất nước có 10 triệu người. Vậy con số này là quá khủng khiếp, nên là Bồ Đào Nha đã phải chuyển sang hướng là chữa trị và tập trung vào quá trình phục hồi nhiều hơn là trừng phạt. Họ cũng đưa ra những chính sách khoan hồng và những chính sách tạo công ăn việc làm cho những nạn nhân, đồng thời cũng nâng cao nhận thức của người dân về chất cấm. Như mọi trò chơi chính trị khác thì các điều luật được đưa ra để phù hợp với hoàn cảnh của nước đó. Và trong trường hợp này thì Bồ Đào Nha đã phải chọn cách chữa cháy thay vì phòng cháy. Nhưng mà theo mình thì các cách chữa cháy không nhất thiết là phải có đường cùng thì mình mới phải dùng cái cách đó, mà nó cũng khá là hiệu quả trong việc phòng cháy nữa. Vì nếu mà bạn cấm các giao thương trong sáng thì sẽ luôn luôn có các giao thương trong tối, và người dân sẽ chỉ khôn hơn trong việc đối đầu với chính quyền như thế nào thôi. Và việc này càng làm nó khó kiểm soát hơn nữa. Vậy thì ở đây mình phải nhận thức một điều là nhu cầu giải trí của con người là tất yếu, và không có gì là sai trong việc dùng trong mục đích giải trí cả. Chỉ là tương lai của bạn sẽ có nhiều phần trăm bị thỏa hiệp hơn thôi. Đối với các bậc cha mẹ thì sẽ rất là khó khăn khi mà họ biết được là con em mình đang lạm dụng một chất nào đó. Thế nhưng mà điều duy nhất mà mình biết ở đây là điều này có thể xảy ra với bất cứ ai. Thế nên chúng ta không nên áp dụng tâm lý trừng phạt, mà chúng ta nên tập trung vào quá trình phục hồi và chữa trị. Họ không muốn bị cô lập, và điều họ cần ở chúng ta là tâm lý đồng cảm và chấp nhận. Hãy cho họ biết là họ không ở trong điều này một mình, họ không phải đấu tranh một mình. Và quá trình phục hồi có thể khó khăn, nó không phụ thuộc vào tâm lý của nạn nhân, và nó còn phụ thuộc vào những sự giúp đỡ của những người xung quanh nữa. Nếu như mà bạn có bất cứ câu chuyện nào liên quan đến vấn đề gì mà mình đề cập ở trong video thì hãy gửi email cho mình, và chúng ta có thể trò chuyện, trao đổi quan điểm, và có khi bạn sẽ có cái nhìn khác về vấn đề của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình, và nếu các bạn thích nội dung này thì hãy like và subscribe, và mình sẽ quay trở lại với nhiều nội dung hơn nữa. Còn bây giờ thì muộn rồi. Bye bye!